Em sẽ là mùa xuân của mẹ, em sẽ là màu nắng của cha. Em đến trường học bao điều lạ, môi mỉm cười là những nụ hoa. Trang sách hồng nằm mơ màng ngủ, em cúi đầu lên những vần thơ. Em thấy mình là hoa hồng nhỏ bay giữa trời, làm mát ngày qua. Trời mênh mông đất hiền hòa, bàn chân em đi nhẹ nhẹ, đưa em vào tình người bao la. Cây có rừng bầy chim làm tổ, sông có nguồn từ suối chảy ra. Tim mỗi người là quê nhà nhỏ, tình nồng thắm như mặt trời